Đây là rượu Shiraz Double Barrel. Biết Double Barrel khác gì không? A little longer than a few minutes later. Đói quá bây giờ máu mới lên não mình nhớ ra. Ra Double Barrel chính là 2 thùng thật các bạn ạ. Nhưng mà một trong 2 thùng đấy thì là dùng whisky. Nani? Omae wa mou shindeiru. Nào. Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay lại cả Dinology và mình đã trở lại đây với Song Hye Kyo. Và hôm nay thì mình trở lại với căn bếp của mình. Có lẽ là thời gian vừa rồi thì mình đã làm rất là nhiều món ăn Việt Nam, nhưng mà hôm nay ấy, thì một ngày đẹp trời thì mình bỗng dưng mình lại rất là thèm đồ Tây. Và hôm nay thì mình sẽ chuẩn bị một bữa đồ Tây trong vòng 15 phút. Sau đó sẽ mukbang cùng Song Hye Kyo. Và bây giờ mọi người hãy theo mình cùng làm nhé. À quên, nếu mà mọi người thấy thích các video của Dino thì hãy like và subscribe ngay từ bây giờ đi. Còn bây giờ thì mình sẽ bắt đầu làm đồ ăn với chị Chi đây. Và bây giờ thì mình sẽ bắt đầu làm món ăn của mình. Hôm nay mình sẽ làm một món gọi là cực kỳ màu mè. Bởi vì là như các bạn đã biết thì steak là một trong những cái món ăn cơ bản nhất. Nhưng mà với mình ngày hôm nay thì mình sẽ làm steak gọi là trên hot stone, có nghĩa là trên đá nóng. Vừa nãy thì mình có mua một viên đá nóng nó như này này. Nó là một viên đá granite. Và khi mà các bạn nung viên đá này ở trên lửa ấy, thì nó sẽ giữ nhiệt rất là lâu. Và các bạn có thể ăn steak nóng trong lúc quá trình mình ăn. Nên là hôm nay thì mình sẽ bắt đầu nung viên đá này trước ở trong lò nướng. Sau đó thì mình sẽ đốt ở trên lửa. Và lúc nào mình ăn steak ấy, thì nó sẽ rất là hấp dẫn, như nhà hàng 5 sao tại nhà luôn. Và mình mua viên đá này với giá là khoảng 300.000. Nếu mà bạn nào mà biết chỗ nào mà mua giá hời hơn ấy thì hãy báo cho mình nhé. Còn bây giờ thì mình sẽ cho viên đá vào trong lò. Ở dưới viên đá này thì có một miếng inox như vậy, để cho cái viên đá nó không bị nung thẳng lên trên. Và cái mặt trên này thì là cái mặt đã được mài nhẵn, rất là sạch sẽ. Và các bạn cho đồ ăn lên ấy thì sau này rửa nó cũng rất là dễ. Và mình sẽ cho vào trong lò nướng và sẽ nung ở nhiệt độ cao nhất. Ở đây lò mình có thể làm được là khoảng 250 độ. Và mình sẽ để ở đây. Và trong lúc đó thì mình sẽ chuẩn bị những phần còn lại. Còn đây là bếp cồn mình mới mua. Bếp cồn này thì tí nữa mình sẽ nung cái viên đá đấy ở cái đoạn cuối, để làm sao cho viên đá nó nóng nhất có thể. Bởi vì là trong lò nướng ấy thì dù các bạn để 250 độ nhưng mà nó cũng không thể giữ được lâu. Để chuẩn bị một bữa Tây nhanh gọn ấy thì chúng ta có một bí quyết, đó chính là hãy tận dụng cold cut. Bởi vì cold cut là những cái mà đồ ăn đã được chế biến sẵn, nên là mình không mất nhiều thời gian quá để chế biến mà chỉ có trình bày ra thôi. Nhưng mà để cold cut của mình thêm phần đặc biệt thì mình cũng có làm thêm một số các loại trái cây tươi. Ví dụ như hôm nay thì mình sẽ có một quả dưa lưới ở đây, và mình rất là muốn giới thiệu mọi người một món mà ngày trước mình đã từng làm ở trong một tập của Dinology rồi. Mà làm cái tập mà có anh Huy Trần đến ấy, mà cái tập mình làm cái món Kottbullar là cái thịt viên kiểu Thụy Điển ấy. Thì đấy là mình muốn làm cái món dưa lưới cuộn với cả Parma ham. Để làm dưa lưới thì các bạn sẽ bỏ hết cái phần ruột của nó ra, sau đó là gọt bỏ phần vỏ này đi luôn. May hôm nay chọn được quả dưa lưới khá là chín. Bởi vì dưa lưới mà không chín ấy thì làm món này đúng là vứt đi luôn. Nên là các bạn cố gắng chọn một quả dưa lưới chín. Và mình còn nhớ ấy là quả dưa lưới này có một cái quả dưa lưới kiểu dạng là dưa lưới Fuji của Nhật. Nó rất là chín, nhưng mà khi mà chín ấy thì nó có màu xanh và nó không phải màu vàng như thế này. Và quả dưa lưới đấy thì thơm kinh khủng, thơm như là mùi của hương liệu ấy, chứ không phải là mùi như này. Nó thơm phải gấp 5 lần như này luôn. Nhưng mà cái quả dưa lưới đó thì nó lại khá là đắt. Thông thường mình mua một quả dưa lưới đó nó phải rơi vào khoảng 600-700 nghìn một quả. Còn quả này thì rẻ hơn, mình mua dưới 100 nghìn một quả thôi. Có một điểm mình rất là ghét ở quả dưa lưới, đó chính là ăn nó rất là nhiều nước. Nên là mỗi khi mà mình ăn quả dưa lưới ấy, nó rất là hên xui ở một cái vấn đề là không biết rằng quả dưa lưới này nó có ngọt hay không. Những cái quả mà nó chưa chín ấy thì nó sẽ rất là mọng nước và ăn nó cứ kiểu ọt và không có một tí vị ngọt nào. Những cái quả đấy ăn như thế mình cảm giác là phí mồm cực kỳ luôn. Nên là hồi bé mẹ mình bảo ăn dưa lưới, mình bảo không bao giờ ăn dưa lưới hết. Nhỡ xui dính vào một quả chưa chín thì rất là phí mồm. Thà là đi ăn dưa hấu hay là ăn dưa gang ấy, nó còn ngọt chắc chắn hơn. Sau khi mà mình cắt xong dưa lưới ấy, rất là vất vả, mọi người biết mà. Mình thì bị một cái là không khéo tay, nên là làm đồ ăn mặc dù là mình rất tự tin vào cái vị giác của mình và cái trực giác của mình, nhưng mà vấn đề cái không khéo tay nó hạn chế cái việc nấu ăn của mình khá là nhiều. Và mình cũng đang cố gắng từng ngày để có thể tiến bộ lên, nhưng mà khó đó. Còn bây giờ thì ở trong tay mình đang là một cuộn Parma ham mình mua ở siêu thị. Parma ham là một loại thịt xông khói, nó dài như vậy này. Đấy. Và khi mà cái thịt xông khói này ấy, nó kết hợp với những loại trái cây thơm và ngọt như là dưa lưới thì rất là tuyệt vời. Món này thì mình học ở Pizza for Peace, là một chuỗi
pizza fusion rất là nổi tiếng ở trong Sài Gòn rồi, bây giờ cũng đã có Hà Nội. Và người ta hay kết hợp Parma Hams này với những loại trái cây nhiệt đới như là xoài, như là dưa lưới, và ăn vào thì rất là thơm và đặc biệt. Vì vậy là các bạn hãy thử một lần đi. Đừng có nhìn thấy kiểu thịt đi với trái cây mà lại thấy sợ sợ, bởi vì là nó rất là ngon đấy, nó rất là đáng để cho các bạn thử một lần cho biết. Và đây, khi mà các bạn có cái Parma Hams này thì các bạn hãy quấn thật là chặt tay xung quanh miếng dưa này. Và nếu mà các bạn không có dưa ấy, cũng thử xoài một lần xem. Xoài cũng rất là tuyệt vời khi mà kết hợp với cái này. Và địa chỉ để các bạn có thể mua được những cái món đồ Tây mà chất lượng cao và tươi như này thì các bạn có thể tìm thấy rất là nhiều nơi ở Hà Nội và Sài Gòn. Như ở Sài Gòn thì mình rất là tin tưởng siêu thị Ân Nam. Ở Hà Nội thì các bạn có thể đến một nơi tên là El Place. Ở đó thì có rất là nhiều đồ Tây. Và mỗi lần mà mình về Hà Nội ấy, thì mình hay qua đó để mình mua đồ ăn, gọi là làm màu lấy le với bố mẹ. Bởi vì là bố mẹ mình quanh năm thì cũng ăn đồ Việt là chính. Nhưng mà mỗi khi con trai về bảo là làm đồ Tây cho bố mẹ ăn đi, thì mình cũng qua đấy mình mua. Để cái món này kết thúc ấy thì mình chưa kết thúc được, vì mình mới nghĩ ra một chút xíu. Tại nhà mình vẫn còn nho nên là mình sẽ làm sáng tạo hơn một tí. Đây các bạn thấy Parma ham mình cắt này. Parma ham, cái loại này là cái ham này cực kỳ mắc luôn. Các ham khác thì rẻ hơn, mình mua cái ham này phải đến 250.000 trên 100 gram. Và mình sẽ dùng cái này cắm một quả nho vào đây. Và đây. Đó. Một miếng ăn của mình nó sẽ như vậy này. Dễ thương đúng không? Và mình sẽ tiếp tục làm như vậy với toàn bộ chỗ còn lại. Bởi vì thông thường ấy, mình nấu ăn ấy, mình hay nấu kiểu one pot. Có nghĩa là mình nấu một phát xong rồi quấy liền và có một cái nồi ăn ngay lập tức ấy. Như vậy là mình rất là lười. Nhưng mà với những cái món phải chuẩn bị và phải cần nhiều kỹ năng về tay chân này thì mình ít khi mình làm lắm. Nên là hôm nay may mắn cho các bạn để các bạn được thấy mình làm những cái món này. Và bây giờ thì chúng ta sẽ làm tiếp tục đến những cái phần còn lại. Bởi vì hôm nay mình mua, nói thật với các bạn ấy, là mình không phải là một người quá thạo về đồ Tây. Nên là những cái cheese này ấy, thì mình mua mình cũng không nhớ tên cho lắm. Bởi vì lần nào mình mua ở đấy ấy, thì mình cũng hỏi các bạn bán hàng, và các bạn bán hàng tư vấn cho mình. Và lần nào thì mình cũng sẽ được bất ngờ vì cái độ ngon của nó. Ví dụ như cheese này, đây là một loại cheese mềm và mình thì không nhớ rõ tên của nó. Mà cái này thì ăn rất là béo và nó chảy vì cái này cái tuổi nó còn ít ấy, nên là nó chưa bị cứng quá. Và cheese này là cheese Brie de Mars. Cái này rất là mềm và cái vị của nó thì rất là gần sữa. Vì vậy là khi mà mình ăn ấy thì mình sẽ cắt nó nhỏ ra như thế này. Và nhiều bạn ấy thì còn muốn nó khét một tí nữa thì có thể dùng cái đèn khò để khò cháy ở cái lớp bên trên cũng được. Còn đây là cheese raw milk. Ở giữa ấy, sẽ có một lớp tro ở giữa này. Và khi mình cắt ấy thì cố gắng đừng làm tách nó ra. Vừa nãy thì mình làm hơi bị tách ra rồi. Cái này thì ăn nó sẽ hơi mặn một xíu. Mình đã thấy ngon rồi. Dino ấy, mà hôm nào mà kiểu buồn tình thì chỉ cần có một đĩa khâu cắt như thế này cộng với cả một chai rượu ngon, thế là ổn. Và hôm nay thì chị Chi cũng đang hơi buồn nên là mình sẽ uống rượu với chị Chi. Đây, tiếp theo là chị Chi này là Conte Bado. Thật sự các bạn phải ăn rất là nhiều. Và mỗi lần ăn ấy, thông thường là mỗi lần ăn khâu cắt thì mình mới học được thêm một loại cheese. Nhưng mà với cái thế giới cheese nó nhiều như thế nên là lần nào mình ăn xong mình cũng bị quên đi một chút. Cái này thì nó cứng hơn một tí và nặng mùi hơn một xíu. Bởi vì cheese này nó cứng hơn bởi vì là cái tuổi của nó cũng lâu hơn. Đó. Các bạn biết một điều là gì không? Khi mà mình chơi với những bạn nước ngoài ấy, các bạn ấy nhìn thấy người Việt mình ăn rất là thắc mắc là tại sao mà các bạn lại gọi là người Việt mình ấy là ăn nhiều thịt đến như thế. Bởi vì họ thường không ăn nhiều thịt đến như mình, mà họ có những cái nguồn protein khác thay thế, điển hình là phô mai. Để phô mai là một cái nguồn đạm rất là tuyệt vời, các bạn có thể ăn mà không nhất thiết là phải ăn quá nhiều thịt trong mọi bữa. Và tiếp đến cái này thì mình cực kỳ thích này, pate gan vịt này thì cực kỳ mắc hơn rất là nhiều so với các loại pate Hải Phòng mà Dino ăn. Bởi vì nó đến tận 1,3 triệu một cân. Nếu mà mình mua 100 gram như này là 130.000. Và cái này thì mình sẽ không bày ra đĩa, bởi vì cái này là olive xanh. Quả này mình cũng rất là mê. Đó. Mình rất là thích cách đóng gói ở siêu thị này, bởi vì mọi người thấy không, đồ mang về ấy, thì đa phần là họ gói cho mình trong giấy nến. Và có những cái hộp này, đây là pickle, là dưa chuột muối, thì họ để ở trong những cái hộp giấy. Và tiết lộ cho mọi người một bí mật nhé, là gia đình mình ấy, bố mẹ mình và bác mình có một cơ sở sản xuất dưa chuột muối. Và đây là một cái món ăn mà Dino ăn từ bé và rất là khó tính trong những cái chuyện là chọn dưa chuột muối ngon hay không ngon. Và tiếp đến đây là salami.
salami là một loại xúc xích, mình nghĩ là bắt đầu từ Ý đúng không? Và đây salami, mình mua khoảng một lạng salami để đây. Và salami thì khi mà các bạn mua ở những siêu thị đồ Tây ấy, họ có một cái máy cắt nó rất là mỏng, và mỏng đến mức mà các bạn nhìn thì có thể thấy ánh sáng xuyên qua như thế này này. Ăn như thế này là vừa, bởi vì các bạn mà ăn dày hơn thì nó rất là mặn và béo. Và đây là hộp cuối cùng, olive đen. Và mình nghĩ rằng là bữa ăn của mình hôm nay hòm cũng đã xong rồi. Xong cái phần cold cut. Ở đây thì mình còn cái này nữa. Bởi vì ăn với cái này thì mình hay ăn với baguette. Baguette này thì mình mới mua nên mình cũng không cần phải làm nóng lại. Baguette thì các bạn cố gắng là dùng một cái dao có răng cưa như này để cắt. Bởi vì khi mà các bạn cắt bằng con dao phẳng ấy thì các bạn hay nhúng cái bánh mì xuống và cái bánh mì sẽ bị mất cái hình dạng của nó. Ở đây khi mà các bạn có dao răng cưa, cắt bánh mì sẽ rất là đẹp. Đây là một trong những con dao mà bạn nào mà ở nhà hay ăn bánh mì hay ăn đồ Tây ấy, bắt buộc phải có. Bởi vì mình sẽ lấy ví dụ cho các bạn. Nếu mà các bạn cắt bằng một con dao thông thường này này, đấy, cắt không nổi và nó sẽ làm nhúm cái bánh mì và làm hỏng form của cái bánh mì luôn. Vừa nãy cái bánh mì mình làm ấy thì người ta giới thiệu là bánh mì làm từ bột chua. Còn cái bánh mì này thì dai hơn này. Bánh mì này giòn hơn, giống cái bánh mì thông thường chúng ta hay ăn, hay là bánh mì Việt Nam nữa. Đấy, các bạn thấy cái nhân nó khác hẳn này, cái ruột nó khác hẳn. Thực ra ấy, khi mà chuẩn bị đồ Tây ấy, được cái là bếp sẽ rất là sạch. Bếp sạch kinh khủng luôn, bởi vì là đồ ăn, tất cả những cái đồ mà mình gọi là bán thành phẩm hay là semi product ấy, của đồ Tây rất là nhiều. Nên các bạn sẽ không cần phải chuẩn bị từ nguyên liệu thô. Và khi mà các bạn chuẩn bị từ nguyên liệu thô ấy, thì bếp nó sẽ rất là bừa bộn và bẩn. Nên là khi mà ăn đồ Tây, thực ra thì mọi người bảo là mình ít nấu đồ Tây, nhưng mà nấu đồ Tây ấy, nó dễ hơn cho mình rất là nhiều. Nấu đồ Việt Nam thực ra là cực hơn đấy, chứ không phải là đơn giản đâu. Còn bây giờ thì mình chuẩn bị hòm xong rồi. Và cộng thêm với cả một chút, đây là cherry Úc nha. Chủ đề của chúng ta hôm nay đó chính là những món ăn Úc. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với ngôi sao của ngày hôm nay, đó chính là phần steak. Steak thì có lẽ là các bạn đã được xem hướng dẫn rất là nhiều rồi. Anh bạn thân làm này, mình cũng đã từng làm vài lần rồi. Nhưng mà hôm nay thì mình sẽ làm một cái phần thịt rất là đặc biệt. Đây là phần thịt tenderloin. Đây, mọi người thấy không? Cái phần thịt này là cái phần mềm nhất và gần như là mắc tiền nhất ở trong phần con bò. Đấy, và đây là bò Úc nhập khẩu. Rất là nhiều bạn cứ thắc mắc là tại sao chúng ta lại phải ăn bò Úc. Thực sự là giống bò của Úc ấy, nó rất là khác bò Việt Nam. Bò Việt Nam ấy thì sẽ hợp để làm những cái món Việt Nam, như là bò xào, như là canh dưa bò, vì nó cứng hơn. Còn khi mà làm những cái bò mà chúng ta ăn nó gần như là sống như này thì chúng ta chỉ cần sear cái lớp bên ngoài để cho nó giòn mà có mùi thôi. Thì những cái bò mà nó phải mềm và tươi như thế này thì chúng ta mới ăn được. Chứ còn chúng ta sử dụng bò Việt Nam ấy thì chắc chắn là các bạn nhai không nổi luôn. Và để ướp bò ấy, thì ở đây mình có một cây rosemary. Cây này thì các bạn có thể dễ dàng mua ở trong các siêu thị đồ Tây luôn. Thì mình sẽ cắt ở đây khoảng 3 nhánh, và mình có 3 miếng thịt bò. Thì cây này nó mùi nó rất là thơm. Nếu mà các bạn trồng ở trong bếp ấy thì nó hoàn toàn có khả năng đuổi muỗi. Các bạn chỉ cần vuốt lên này, mùi thơm cực kỳ luôn. Và các bạn trồng ở đâu ấy thì muỗi nó sẽ tránh xa, bởi đây là một loại hương liệu có gia vị rất là mạnh. Và sau khi mà các bạn cắt xong, các bạn sẽ để vào đây. Và để dẫn được mùi hương, mùi tinh dầu của rosemary thì chúng ta sẽ cần một chút dầu ô liu. Thì mình sẽ đổ thêm dầu ô liu vào đây. Và thực ra là mình quên mất một chút, đó chính là các bạn phải ướp muối miếng thịt trước khi các bạn đổ dầu. Cái này thì mình xin lỗi nhá, nhưng mà vừa nãy thì mình đổ dầu cũng không có nhiều lắm. Thì ở đây thì mình có một cái loại muối, đây là muối hồng từ Himalayan, dãy Himalaya ấy. Ở trong này thì có cả tiêu đen. Thì các bạn mua cái loại này sẵn thì các bạn sẽ không cần phải muối và tiêu riêng. Thì các bạn sẽ ướp muối và tiêu lên hai mặt, và sau đó thì các bạn sẽ lật miếng steak trở lại. Các bạn lưu ý là chúng ta sẽ ướp muối trước khi đổ dầu và cho rosemary vào. Hôm nay thì mình làm sai một chút, nhưng mà cái mặt dưới này thì nó vẫn chưa ngấm dầu đâu, nên là muối sẽ ngấm vào được bên trong. Thực ra làm steak là một cái rất là đơn giản, và những kỹ thuật nó phức tạp hơn, ví dụ như là sous vide, hay là các bạn có thể dùng dry age. Nhưng mà tất cả những cái đấy thì là những cái kỹ thuật gọi là nâng cao và những miếng thịt bò nâng cao rồi. Còn thực ra các bạn chỉ cần một miếng thịt bò ngon, như là miếng bò Úc ở đây mình có trên tay, và sau đó thì các bạn ướp và các bạn làm đúng theo quy trình là đã có một cái miếng steak cực kỳ chuẩn rồi. Bởi vì là steak ngon hay không nó phụ thuộc rất nhiều vào nguyên liệu, chứ không phải là do sốt hay là do cách làm. Và bây giờ thì mình sẽ cho thêm một chút dầu nữa. Và thông thường thì mình sẽ để cái này ướp như vậy trong vòng khoảng 15 phút. Và sau đó thì chúng ta sẽ bắt đầu áp chảo. Và bây giờ thì chúng ta sẽ làm đến món tiếp theo. Cái đây là side dish ăn cùng với cả thịt bò. Và mình cũng sẽ sử dụng cái này để làm sốt luôn. Đây là nấm button, hay ở Việt Nam gọi là nấm mỡ. Thì các bạn cố gắng mua nấm mỡ màu nâu nha, mình thích màu nâu hơn. Và khi mà mình làm nấm mỡ ấy, thì mình sẽ không bao giờ rửa nấm cả, bởi rửa nấm nó sẽ bị ủng.
và thường là mình sẽ chọn ở những nơi người ta đã làm sạch và cắt hết đất đi rồi. Chứ còn rửa nấm chắc chắn là nó sẽ bị ngậm nước và ủng, ăn rất khó chịu. Và nấm thì các bạn sẽ thái theo chiều dọc như này, tùy theo các bạn muốn ăn mỏng hay dày. Mình thì muốn ăn dày dày một chút nên là một cây nấm mình sẽ thái ra khoảng 4 lát như vậy. Nấm thì cũng đã xong rồi. Và bò thì mình nghĩ là cũng tương đối ngấm rồi. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm thịt bò. Và để làm thịt bò thì các bạn sẽ cần một cái chảo gang. Ở đây mình có chảo Stout. Các bạn rất cần một cái chảo gang nhé. Làm thịt bò nếu mà các bạn không có một cái chảo gang mà các bạn sử dụng một cái chảo gọi là chảo chống dính bình thường mà nó quá mỏng ấy, thì nó sẽ không bao giờ đạt đủ cái nhiệt độ mà chúng ta có thể làm được một miếng steak ngon cả. Và đặc điểm của cái chảo gang này là mỗi khi mà mình làm xong cái chảo gang ấy, mình không bao giờ mình rửa chảo gang bằng xà phòng hết, và mình chỉ dùng một cái bùi nhùi nhẹ nhẹ và đánh tráng qua, nên là cái chảo gang luôn luôn có một cái lớp bóng ở trên này. Mình nấu steak càng nhiều, mình sử dụng càng nhiều thì chảo gang nấu ăn sẽ càng ngon. Và để làm món này thì chúng ta sẽ cho vào đây khoảng hơn 100 gram bơ. Và các bạn sẽ dùng bơ và sau tán đều ra chảo. Và mình thích dùng chảo có rãnh này, bởi vì là khi mà mình dùng chảo có rãnh ấy, thì cái vân ở trên miếng thịt bò của mình nó sẽ trở nên đẹp hơn, nó sẽ thành những cái vân chéo chéo. Tí nữa mình sẽ chỉ cho các bạn là làm cách nào. Và chảo gang của Stout này được một cái rất là tuyệt vời, đó chính là nó sử dụng rất là hoàn hảo với cả bếp từ. Các bạn không nhất thiết là phải có một cái bếp ga lửa bùng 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 để mới có thể nấu được steak ngon, mà có thể sử dụng bếp từ trong gia đình rất là sạch sẽ, rất là ok, không có vấn đề gì cả. Khi mà bơ đã bắt đầu tan hết rồi thì chúng ta sẽ lấy vào đây mấy cái nhành rosemary. Đó, các bạn sẽ làm sơ sơ cái rosemary, sau bắt đầu tinh dầu nó ra. Và sau đó lấy miếng bò úc của mình lên và các bạn sear, có nghĩa là làm áp chảo mỗi mặt này trong vòng khoảng 1 phút 30 giây cho tới 2 phút, bởi vì đây là miếng tenderloin nên là nó khá là dày, thì mình sẽ để khoảng 2 phút cho tới 2 phút hơn một tí. Và lưu ý là khi mà các bạn làm nhá, không bao giờ lật thịt liên tục đảo qua đảo lại, mà các bạn chỉ chờ một lần duy nhất đến khi thịt nó đủ thì chúng ta mới lật lại mặt còn lại. Có vẻ là thời gian cũng đã trôi qua khá khá rồi. Sau đó thì mình sẽ xoay miếng thịt một góc 45 độ để mình tạo ra những cái vân hình ô quả trám. Và bây giờ mình để thêm khoảng 15-20 giây nữa cho các bạn. Đó, và bây giờ chúng ta sẽ lật lại và để cái cành rosemary lên trên này. Hoặc là nhìn đã thấy ngon rồi đó. Nếu mà các bạn sử dụng chảo phẳng ấy thì các bạn hoàn toàn có thể nghiêng chảo, sau đó múc cái dầu này đổ lên trên. Nhưng mà mình sử dụng chảo rãnh nên mình sẽ không sử dụng cách đó. Và các bạn lưu ý là các bạn hoàn toàn có thể sử dụng dầu, nhưng mà mình khuyến cáo các bạn nên sử dụng bơ, để bơ ấy khi mà đi vào miếng thịt bò thơm hơn rất là nhiều. Và bây giờ chúng ta xoay một góc 45 độ dần nữa. Đó là có vẻ được rồi. Bởi vì đây là miếng tenderloin nên mình sẽ sear qua cái mặt bên của nó một chút. Các bạn biết sao không? Rất là nhiều bạn sợ ăn thịt bò sống. Tuy nhiên là với Dino ấy thì Dino hiểu được một chuyện rằng là trong con bò nó hoàn toàn nó không có vi khuẩn. Bởi vì nếu mà con bò bị nhiễm khuẩn thì có nghĩa là con bò đấy đã chết. Nên là khi mà chúng ta cắt miếng thịt bò này ra, thực ra ấy, vi khuẩn nó có chỉ ở bên ngoài mặt lớp cắt thôi. Còn bên trong miếng thịt ấy thì thường là sẽ là, nếu mà thịt bò đảm bảo chất lượng thì sẽ là vô khuẩn. Nên là chúng ta hoàn toàn có thể ăn một miếng bò mà hơi dỉ máu một tí không sao hết. Và bây giờ thời gian cũng đã đủ rồi. Sau khoảng 5 phút mình sear thì bây giờ mình sẽ đã chuẩn bị lò sẵn ở dưới này. Mình sẽ lấy ở đây ra viên đá của mình để ra một bên. Và sau đó chúng ta sẽ cho toàn bộ số thịt bò này vào trong lò ở nhiệt độ là 200 độ C trong vòng khoảng 5 phút. Và các bạn sẽ chờ trong vòng 5 phút, vậy là xong. Còn bây giờ thì mình cũng đã xong gần hết rồi. Đây là miếng đá nóng. Và chúng ta sẽ chuẩn bị ra kia để làm bàn và chúng ta sẽ ăn thịt bò nhá. Và bây giờ quay trở lại với sốt nấm yêu thích của Dino. Mình sẽ cho toàn bộ cái phần nấm button vào đây. Thì chúng ta sẽ áp chảo cái nấm này bằng chính những cái phần dầu và phần mỡ còn lại của miếng thịt bò. Sau khi các bạn áp chảo nấm mà các bạn thấy nó chín chín một tí ấy. Đấy, thấy không? Bắt đầu các mặt rất là vàng. Đó, chúng ta tận dụng được cái phần mỡ bò và phần bơ, mùi thơm cực kỳ luôn các bạn ạ. Thì chúng ta sẽ làm một cái chút đường đen vào đây để cho cái phần nấm này nó trở nên hấp dẫn hơn. Đường đen thì chính là cái đường đen mà chúng ta làm trà sữa trân châu đường đen đó. Khi mà các bạn làm đường vào đây thì nó sẽ caramelize cái nấm lên và nấm sẽ rất là ngọt. Nhưng mà các bạn lưu ý nhé, cái chảo rãnh này sẽ khó xử lý hơn một tí. Và ngoài ra sau khi mà đã cho đường, chúng ta sẽ cho vào đây một chút giấm balsamic. Các bạn có thể làm cho nấm nó chín và quéo hơn một tí, nhưng mà với Dino hôm nay như vậy là đủ.
Yeah. Vậy là một bữa ăn đã xong và bây giờ chúng ta hãy chuyển qua phần ăn uống nhé. Và bây giờ thì bàn tiệc của chúng mình đã sẵn sàng rồi. Và chị Chi, Sao? nào bây giờ thấy hôm nay Bắt đầu từ đâu? rồi bây giờ thấy ê hề thức ăn này sướng chưa? Thì hôm nay ở đây có rất là nhiều đồ ăn. Em đã bày ra chị Chi để biết chị Chi buồn. Nào là có cold cut, có pate, có salami và có đây có parma cuốn và có cả steak nữa, bởi vì biết là chị Chi thích ăn đồ Tây. Bởi vì thông thường Dino nấu đồ Việt ấy là chị Chi sang đây chị Chi ăn thôi, nhưng mà biết là chị không sướng lắm, đúng không? Thôi bây giờ mời. Bởi vì là hôm nay thì trước khi ăn cheese ấy thì chúng ta sẽ ăn theo đúng điệu bộ. Ăn cheese thì sẽ uống rượu trắng. Và hôm nay thì em đang có ở đây là một chai Jacob's Creek Chardonnay Adelaide Hills. Nếu mà các bạn đã xem vlog của Dino vào thời gian trước thì mình biết là mình đã đi Barossa Valley ở Adelaide và có ở đấy là nơi trồng nho và tạo ra rượu Jacob's Creek. Và hôm nay thì sẽ mời chị Chi. Đấy, dạo này chị em mình uống rượu với nhau hơi nhiều với nhỉ. Là hết soju rồi đến rượu vang. Chi thích vang trắng đúng không? Đúng. Em nhớ là Chi thích vang trắng. Không thích uống rượu chát quá. Rượu đỏ thì nó có cái vị chát nhưng nó có đặc trưng riêng của nó. Thì tất nhiên. Và Chi biết là rượu đỏ uống khi nào và rượu trắng uống khi nào không? Rượu trắng uống khi ăn các loại cá, phô mai. Còn rượu đỏ uống khi ăn các loại thịt đỏ. Đúng, cách pairing rượu mà đơn giản nhất mà ai cũng có thể biết được đó chính là các bạn chỉ cần thấy đồ ăn màu gì thì chúng ta uống rượu màu đấy. Đấy là cái cách dễ nhất mà chúng ta có thể hiểu được rồi. Và dĩ nhiên là còn nhiều cách pairing khác, nó phức tạp hơn. Nhưng mà đấy là một cái cách mà dành cho newbie, những người mới nhập môn thì biết. Và bây giờ ăn thôi. Và rượu Úc thì hôm nay chúng ta sẽ ăn các đồ ăn rất là Úc đúng không? Ở đây có cherry này. Và Cherry là của Úc à? cherry Úc chứ. Cherry là ở rất nhiều nơi nhưng mà vấn đề là cherry mà ở Việt Nam mà phổ biến nhất thì người ta hay là sử dụng cherry Úc. Và thịt bò hôm nay cũng sử dụng thịt bò Úc. Và chúng ta sẽ ăn cái này nhanh nhanh để thịt bò chúng ta được ngon. Thấy hôm nay các mà ham với cả dưa với cả nho ngon không? Thực ra cái vị nho này nó hơi mạnh quá nên là Đúng là nho nó sẽ hơi bị mạnh quá so với cả cái ham nhưng này. cái món này là món gốc Ý này. Ý. Nhưng mà em nhớ là ăn ở Pizza for Peace ấy, người ta sẽ sửa cái này thành xoài rất là Việt Nam. Xoài nghe ăn nó Việt Nam hơn là ăn cái dưa lưới. Trong tất cả những món đồ Tây thì Chi thích ăn cái gì nhất? Thích ăn steak nhé. Ăn steak. Nhưng mà chúng ta phải qua đoạn này chúng ta mới đi ăn steak. Thích ăn cả salami nữa. Salami. Nhớ hồi xưa ở trong xem một cái phim tên là Casanova. Thế xong có một đoạn anh Casanova này nhảy vào coi như là định kiểu ăn cắp một cái gì đấy của một lão nhà giàu. Thế xong hay là đang kiểu dọa giết lão đấy. Thế lão bảo là trước khi tao chết hãy mở cho tao cái giường ở cuối chân giường, tao nhìn giống cái salami không, trong đấy toàn salami. Để salami nó được để rất là lâu đúng không? Bởi vì là khi mà làm thịt salami ấy, có nghĩa là thịt nó càng xuống để ăn món cuối cùng cũng thế. đúng, và thịt nó càng xuống càng ngon. Và có những loại salami người ta để được cả năm, cả mấy năm. Trong các loại cheese ở đây, Chi có biết tên loại cheese nào không? Hôm nay em sẽ ăn cái hard cheese này trước. Cái này là brie này. Brie. Cái này có phải phô mai xanh không? Không, cái này nó là raw milk, ở giữa nó có một lớp tro thôi, chứ không phải là blue cheese. Blue cheese là nó lên một cái lớp mốc, và cái đấy thì rất là khó ăn. Thường là ăn cái blue... mùi nó hơi hắc. Mùi nó nặng. Mà khi mà em ăn blue cheese thì em phải ăn với cả một loại trái cây có vị mạnh như là nho thì em sẽ thấy. Bởi vì thực ra mình thì cũng không phải là người sành đồ Tây cho lắm, nhưng mà khi mà mình ăn blue cheese ấy, mình luôn luôn nhớ đến phim Ratatouille. Nhớ không? Khi con chuột nó bảo là đồ ăn ấy là cái sự tinh tế và sự kết hợp. Cái blue cheese, cái mùi nó rất là khó, nhưng mà khi ăn với một quả nho thì kiểu trong đầu nó bắn pháo hoa ấy. Học bài học ở đâu học? Nhưng mà thực ra phim hoạt hình cũng dạy chúng ta rất là nhiều điều mà. Như là phải bỏ nhà đi theo dai. Ở đâu? Phim gì? Nàng tiên cá. Ôi giời ơi. Hay là vào trong rừng sống với 7 người đàn ông lạ. Quá kinh. Đấy là những bài học mà chỉ có chị Chi học được từ phim hoạt hình thôi. Và mình biết rằng mình hay các bạn đều không học những bài học đó, đúng không? Đấy là bây giờ chị Chi bỏ nhà đi theo dai và vào trong rừng sống với 7 người đàn ông lạ. Ăn táo người lạ đưa cho. Ăn táo người.
Xong rồi còn gì nữa? Cái gì là ngủ trương xác lên kiểu không biết bao nhiêu lâu, hàng năm trời. Đợi một người đàn ông để đánh thức mình dậy. Rồi ăn salami này, salami, chị Chi chưa ăn salami bọc. Có vẻ giống Linh. Cái gì? Linh hả? Có vụ gì giống Linh? Ngủ trương xác. Ngủ trương xác thì chờ đàn ông đến đánh thức mình dậy hả? Đó. Mà đúng là khi mà ăn những cái đồ thịt trắng à, cái vị nó không có vị quá mạnh, nên mình uống với cả rượu trắng ấy, nó rất là hợp lý. Bởi vì rượu trắng cái độ chát nó thấp và nó rất là fruity, nó nhiều mùi trái cây hơn là rượu đỏ, nên là khi mà các bạn ăn với cả cheese rất là phù hợp. Cái này mà nướng lên một tí cho nó xảy ra cũng ngon. Đúng rồi. Ngoài ra cái này thì em hay dùng đèn khò để cháy mặt. Đầu năm nay ấy, em được đi tham quan cái vùng thung lũng Barossa ở Úc. Thật sự đấy là cái vùng mà nếu mà em không đi ấy, thì chắc chả ai đi hết, bởi vì vùng đấy không du lịch bao giờ. Nhưng mà đến đấy ấy, thì được gặp rất là nhiều người làm rượu, và khi mà gặp người làm rượu ấy mới biết được rằng ấy, những cái rượu mình uống như này, em cứ tưởng tượng là nó giống như là Coca-Cola hay là Pepsi, là khi mà người ta sản xuất ấy nó cứ mãi như vậy. Nhưng mà thực ra không phải, bởi vì là mỗi cái mẻ rượu này người ta sản xuất ra hàng nghìn lít, hàng chục nghìn lít, là do một cái gọi là wine maker, người ta là như artist, như là người nghệ sĩ, là mỗi người sẽ chế ra một cái mẻ rượu và mang một cái vị riêng. Và khi mà hết mẻ rượu đấy có nghĩa là cũng hết cái vị đấy, và không bao giờ nó có thể lặp lại được một cái vị gọi là 100% chính xác như thế. Tại vì nó còn tùy vào thời tiết, vào cái đất, độ ẩm rồi, vào cái năm đấy nó như thế nào, vào cái tay của người trộn nó như thế nào. Nên là trước kia cứ tưởng những người làm rượu là kiểu giống như là trong nhà máy, trong kiểu mấy ông kiểu cứ quấy, nhưng mà thực ra họ cũng là những người nghệ sĩ. Thế thì cái kho mà để được rượu nó phải to như thế nào? Nó phải là một cái hầm to khủng khiếp. Như thế thì ví dụ mà mỗi năm là chế ra được mấy nghìn lít đúng không? Thế thì mà người ta còn phải để bao nhiêu năm? Đúng rồi. Thì là cái gọi là cái logistics và cái inventory của cái rượu nó kinh khủng như thế nào. Có nghĩa là khi mà Thế cái hầm đấy to bằng cả nước Úc à? Không. Dĩ nhiên là cái rượu đấy sau khi mà người ta đã đủ độ rồi thì người ta sẽ chiết ra những cái chai thủy tinh này. Còn ban đầu rượu khi người ta ủ là nó ở trong những cái barrel, nghĩa là những cái thùng gỗ. Và những cái thùng gỗ đấy thì cũng được xử lý rất là khác nhau. Nhưng mà khi mà người ta ủ rồi, người ta sẽ chuyển sang thành chai thủy tinh, và chai thủy tinh thì sẽ được storage, và cái đấy thì sẽ dễ storage hơn. Còn những cái công ty làm rượu ấy, người ta sẽ có những cái hầm rất là khổng lồ để những cái chai rượu, để những cái thùng gỗ đầy rượu. Cái thung lũng Barossa đấy hầu như không có gì hết ngoài làm rượu, thì tưởng tượng là người ta có thể chữ cái rượu đấy nhiều như nào. Thì người ta trồng cây ở trên xong rồi để rượu ở dưới. No, là có những cái nhà kho rất là lớn. Vì chị biết là Úc ấy, nó là kiểu vùng hoang mạc, nên là cái đất nó rộng bạt ngàn, và trồng nho thì rất là tuyệt vời. Và cái cánh đồng nho bạt ngàn và những cái nhà kho kiểu to khủng khiếp luôn. Nhưng mà Tết chị thấy là ở Việt Nam ấy người ta ít uống rượu Tây đúng không? Em thấy ở Việt Nam các cụ như bố em hay thích uống kiểu rượu mạnh, whisky, kiểu liquor hơn là rượu wine. Bởi vì có lẽ là cái văn hóa của mình quen từ rượu gọi là rượu vodka Hà Nội với cả rượu vodka với cả rượu cúc lủi ấy. Nên là các cụ hay thích uống những cái rượu mạnh. Nhưng mà thực ra khi mà chúng ta uống những cái rượu nhẹ này, nó không, nếu mà muốn say thì vẫn say được, nhưng mà nếu mà muốn kiểu nhẹ nhàng, vui vẻ, kiểu tươi mới, tràn đầy sức sống, thì mỗi ly rượu một ngày thì cũng làm cho mình tinh thần và phấn chấn hơn. Đối với chị Chi biết có rất nhiều loại cheese đúng không, và có rất nhiều loại rượu. Như vừa nãy em đã nói một cái cơ bản, đó chính là rượu trắng thì đi với cheese. Nhưng mà chị biết là rượu trắng như thế nào, có rất nhiều vị khác nhau, là đi với cheese như nào không? Cái nào chua để uống cùng với cái ngọt. Gần đúng. Có nghĩa là những cái cheese ấy, vị nó lạ ấy, thì chúng ta sẽ cần uống cái rượu mà hậu nó ngọt. Còn những cái cheese như là những cái vị mà nó đậm hơn. Đúng không? Có nghĩa là những vị cheese như blue cheese, nó vị nó rất là lạ, nó rất là mùi đúng không? Thì chúng ta uống những cái rượu ngọt thì nó cân lại. Còn ví dụ những cái cheese mà creamy, như cái cheese này rất dễ ăn, thì chúng ta uống với Chardonnay là cái hoàn hảo nhất. Bởi vì là cái Chardonnay thì nó hơi chua, nó hơi fruity, nên là uống nó sẽ rất là ngon. Bây giờ thử nhá. Ngon quá. Cái cheese này nó còn rất là nhiều vị sữa, nó rất là fresh. Ngon tuyệt. Và thêm một cái điều nữa, đúng như là vùng nào thức nấy, là thức ăn vùng nào chúng ta sẽ pair với cả rượu ở vùng đó, vì nó xuất phát từ cùng một cái vùng thổ nhưỡng như thế, sẽ rất là ngon. Là ăn cherry Úc cùng rượu từ Úc. Đúng,
dễ hiểu mà các bạn, đúng không? Bây giờ các bạn mua cái gì mà cho Tết ấy Xong rồi đọc xuất xứ. xuất xứ Australia. nên là chúng ta sẽ phải mua bò Australia. Giống như là bây giờ mình mời các bạn ăn gọi là Pate Hải Phòng. Pate Hải Phòng thì chúng ta sẽ uống rượu vodka Hà Nội. Quốc lùi. Quốc lùi bởi vì là vodka Hà Nội cũng gần đấy. Nhớ hồi xưa còn đọc cái cuốn sách, không biết có phải xây tiền hay không. Sao? Hình như có mỗi cuốn đấy, và hình như có đọc được mỗi cuốn đấy, xong rồi cứ nói đi nói lại về nó. Cuốn nhưng mà nó nói gì? Nhớ là người ta bảo là có thể là con người từ là một loài động vật mà nomadic, tức là đi lại không ở đâu hết, mà là cứ di chuyển đó, giống như người Mông Cổ chẳng hạn, mà ở lại một chỗ trồng ruộng rồi các thứ là nhờ có rượu, tại vì rượu mình không cấy được, mình phải để nó một chỗ lâu thời gian. Là vì rượu nên là con người mới định canh định cư. Đấy là một trong những cái giả thuyết là như vậy. Em thấy cái đấy cũng hợp lý, bởi vì so với cả những cái thời săn bắt hái lượm của con người ấy, là chúng ta có thể đi đến đâu chúng ta cũng có thể kiếm được đồ ăn, và đi đến đâu thì cũng có hái được cái gì đấy, đi đến đâu cũng săn được một con cá, con bò để ăn. Nhưng mà chỉ có khi mà bắt đầu chúng ta làm nông nghiệp và có những cái sản phẩm mà phải cố định một nơi, nhất là như rượu thì bắt đầu phải ủ ở một chỗ, thì đấy chính là cái lý do mà khiến con người phải định canh định cư. Cũng hợp lý. Và bây giờ ôi, hot stone. Bởi vì là sau khi mà ăn sinh nhật Khánh Linh ở trên Usina thì là em đã học được cái này và rất là mê, để phải mua viên đá về. Và bây giờ kết thúc rượu nào, chúng ta sẽ chuyển sang loại rượu thứ hai. Vì như mình đã nói với các bạn, thịt đỏ uống với Rượu đỏ. bây giờ Chi là cô giáo rồi đó. Cô giáo. Bây giờ Chi nhớ bài chưa? Nên là bây giờ từ 2 x 2 bằng Thế là từ bây giờ Chi đi đâu là sẽ không bao giờ bị lẫn là ăn steak xong lại ngồi uống rượu trắng nữa, đúng không? Tao có phải là mày đâu. Bây giờ chị biết mở rượu không? Không. Không biết mở rượu luôn. Sau này đi dẫn người yêu đi xong rồi không biết mở rượu làm sao mà thuốc nó say được. Nó phải chuốc tao, tao phải chuốc nó. Nên là ngày xưa đời này nó không như vậy đi đâu ạ. Ngày xưa em được dạy là phải biết mở rượu để còn chuốc người khác say. Đấy là con trai. Không đủ rồi, không lên được. Đấy, lên được. Đây. Khổ quá, người ta mở rượu bao nhiêu lần rồi. Đây, các bạn chỉ cần để đúng cái này. Và sau đó là nó vào cái miệng nó sẽ thành một cái đòn bẩy. Thực ra mà cái mà mở rượu xịn ấy thì nó có 2 nấc, sẽ dễ hơn. Đó. Còn tao có cái máy. Thì máy thì thực ra nó lại bị mất đi cái thú vị của nó ấy. Bởi vì mình cái này mình phải có nghề mình mở. Chứ chém. Em nhớ ngày xưa hồi em bé là kiểu ở nhà không biết cái mở rượu là gì, nên là mỗi lần mà bố mẹ uống rượu toàn là kiểu chọc cái đũa vào nó thụt hẳn xuống. Nhưng bây giờ thì ổn rồi. Đây, rượu đỏ. Hôm nay thì em sẽ mời chị Chi rượu. Đây là rượu Shiraz Double Barrel. Biết Double Barrel khác gì không? Là từ 2 cái thùng gỗ ấy ra. Không phải. Đây, để giải thích cho nghe. Double Barrel là một cái cực kỳ thú vị. Chị biết là rượu vang sẽ được ngâm ở trong một cái thùng gỗ, đúng không? Nhưng mà rượu Double Barrel là sẽ được ngâm trong một cái thùng gỗ mà trước đó cái thùng gỗ đó đã được dùng để làm rượu whisky, chứ không phải là ngâm trong 2 thùng. Thế mà biết rồi, có nghĩa là mình giải thích cho. Nhưng thì mà vẫn phải là concept đấy rồi. Nên là nó sẽ có một cái mùi nhẹ nhẹ, thoang thoảng, cái mùi khét khét cháy cháy. Bởi vì sau khi mà người ta ngâm rượu whisky xong, người ta sẽ đốt cái thùng nó sẽ cháy. Và sau đó người ta sẽ ngâm rượu vang vào, nó sẽ có một cái mùi khét khét ở trên. Bây giờ chúng ta test rượu trước khi ăn thịt nào. Chị Chi không thích rượu đỏ nhưng mà cứ thử xem. Cái này nó không chát lắm. Đấy, em bảo cái này rất dễ uống, kể cả cho những người mà không thích chát. Bởi vì là trong rượu ấy, bao giờ nó có một cái vị là vị tannin. Tannin là vị chát. Chát này nó đến từ đâu? Trà. Không đúng. Tannin này đúng vị chát của trà, nhưng nó không đến từ trà. Từ đâu? Từ vỏ của quả nho. Có nghĩa là quả nho mà có vỏ ấy thì nó sẽ chát, và thậm chí là cái hạt của quả nho. Nên là nhiều cái loại rượu trắng ấy, người ta sẽ tách vỏ, tách hạt ra, người ta chỉ lấy cái thịt quả nho thôi. Nó sẽ thành cái rượu ngọt hơn. Đúng rồi. Nên là cái rượu này thực ra là cũng rất khá là vừa. Kể cả các bạn không thích chát lắm thì các bạn cũng có thể chọn Shiraz của Jacob's Creek. Ăn thôi nào. Bây giờ hôm nay em sẽ mời chị Tenderloin. Bởi vì là em biết là mình sẽ phải tự ngồi nấu ăn, nên là chúng mình sẽ không có thời gian để kiểu quên mất phải cắt cái dây thì đã. Tenderloin bây giờ người đã buộc một cái dây.
để cho thịt nó chắc hơn. Chi vừa nãy dám kêu là thịt này bị đăn. Các bạn nhìn này. Nhưng mình bây giờ mình còn đấy, thế nên là quá đăn rồi, này là cho vào mồm ăn luôn rồi. Cái này là medium rare. Nhưng mà bây giờ mình còn cho lên đây nữa cơ mà. Cho lên là chỉ làm nóng lại thôi chứ không để shear lại đâu. Các bạn có thể để steak hơi nguội một tí, nhưng mà có miếng đá này nó sẽ làm nóng lại và xèo xèo. Chứ không thì lúc nãy ngồi nói từ nãy giờ cũng nguội rồi. Thấy Usina chưa? Đây Usina tại gia. Khi nào mà muốn ăn đá của mình to hơn. Khi nào mà mình muốn ăn Usina mà lại không đủ tiền thì hãy qua nhà Dino. Thực ra nhà Dino ấy là không có view. Không có view, nhưng mà vấn đề là nhà Dino luôn luôn là chỗ mà các bạn có thể ăn được tất cả những cái món bạn muốn với chi phí hợp lý. Bằng siêu thị. Bằng siêu thị. Đây sẽ ăn với cả cái này gọi là cái brown caramelized button mushroom của em, là cái nấm button mà em làm ấy. Mà cái đá này em thích, còn thấy thích hơn đá ở nhà hàng vì nó nhẵn ấy, nên là sẽ dễ làm sạch hơn. À cái kia là đá như gang ấy nhỉ? Ngon. Ngọt hết. Nó là nấm đường đen. Tức là cái nấm nó tự ngọt đấy hả? Không, nên cho thêm đường đen vào. Nó thịt ngon không? Ngon. Hãy thử công thức thịt của Dino, nó chắc chắn là bất bại. Thịt khá nhỉ? Không giỏi không? Giỏi không? Ở nhà Dino ăn ấy, đã được ăn miễn phí rồi nên lúc nào phải khen. Đây là chi phí để cho những cái món ăn này. Nước không trôi nhưng mà cũng phải ngon lắm. Công nhận cái tên là lon này ok. Nấm ngon này. Nấm đường đen. Rồi Bây giờ mình mở quán nấm đường đen thay vì là trà sữa trân châu đường đen. Chi thích nấm ngọt không? Ăn được. Hôm nay là cưng Chi nhất được ăn những cái này, trong khi tất cả những người kia đang đi làm. Thế tại bọn đi làm chứ đâu có phải là cưng duy nhất đâu. Cưng duy nhất mới được ăn đồ xịn nhỉ. Bình thường chúng nó chỉ được ăn bánh khúc này, ăn bún này. Hôm nay Chi được hẳn 3 miếng tenderloin. Thật là một sự vinh hạnh. Vinh hạnh. Có mắt của mình. Hôm nay là uống được, bởi vì cũng là sự vinh hạnh của Dino, bởi vì uống rượu với cả Song Hye Kyo. Không giống ở đâu. Bởi vì câu chuyện là như này, mình không giải thích thì nhiều bạn không biết. Bởi vì hôm trước chúng mình đi Hàn Quốc, mình đi với chị Chi, và rất là nhiều bạn, phải đến 4 bạn comment là chị Chi có nét rồi nhìn giống Song Hye Kyo. Nhưng mà vấn đề là Song Joong Ki của tao đâu. Bây giờ tại sao các bạn khen là chị Chi giống Song Hye Kyo mà không khen là Dino giống Song Joong Ki? Không, thế thì sai quá. Thôi, em không là Song Joong Ki đâu. Mà công nhận là thịt đỏ mà đi với cả rượu nó cân lại cái vị. Nó chát chát nên là cái vị, cái mùi thịt ấy. Bởi vì mùi thịt đỏ bây giờ nó cũng nặng hơn. Nhất là thịt bò, thịt cừu, bao giờ mùi nó cũng khá là nặng. Nên là các bạn mà ăn với cả rượu đỏ ấy, cái mùi của thịt nó sẽ cân lại khá là ổn. Đây. Này, tenderloin ngon thật đấy. Xứng không hổ danh là phần đắt nhất của con bò. Loin chính là lõi bò. Loi chính là lõi bò. Đây chính là lớp tiếng Anh, loi chính là lõi bò. Các bạn nào confirm giúp mình xem có đúng không? Chị Chi mang tiếng là ở nước ngoài mấy chục năm rồi. Thì sao? Thì xem có đúng là loi là lõi bò không? Ở nước ngoài mấy chục năm thì đâu có liên quan đến việc biết tiếng Việt và tiếng Anh. Không sao. Thực ra ấy, vừa nãy ngồi ăn xong, có thịt bò, đói quá bây giờ máu mới lên não mình nhớ ra. Thực ra double barrel chính là 2 thùng thật các bạn ạ. Nhưng mà một trong 2 thùng đấy thì là dùng whisky. Nào. Nhưng mà thấy chưa, có nghĩa là sự kết hợp của 2 nửa kiến thức nó mới đúng. Một người chỉ biết phần chân con ngựa, biết đầu con ngựa. Bây giờ 2 người kết hợp lại chúng ta sẽ có một bức tranh tổng thể của con ngựa là rượu double barrel. Là nó là làm như thế nào. Các bạn nhớ nhé, rượu double barrel là làm từ 2 thùng, mà một trong 2 thùng đấy chính là thùng whisky được đốt cháy. Đó. Ok chưa? Xong tí nữa Wikipedia lại nó lại nói. Đâu, thực ra ấy, nếu mà Dino mà bằng tuổi chị Chi ấy, ngày xưa mà mình đi học ấy, thì chắc là em mà ngồi cạnh chị là 2 đứa học giỏi nhất lớp. Bởi vì Chi sẽ biết những cái phần còn lại. Đúng không? Chi luôn luôn là người đứng bét lớp. Thế hả? Thôi em không học với chị ở đâu. Hồi xưa chị học cấp 2 luôn luôn đứng thứ 59 trên 60 ở một lớp 60 học sinh. Cấp 2 em đứng thứ 2. Tại vì là chị không bao giờ làm bài hết. Tại sao mình lại phải học những cái này quá vớ vẩn? Toán để làm gì? Tại sao có sử dụng đâu? Băng là cái gì? Tại sao mình có phải học đâu? Này, sau này toán dùng để làm gì? Để tính tiền khi mà mua nước hoa Le Labo xem bằng bao nhiêu tiền Việt đó. Có máy tính mà. Hai chị em mình kết thúc miếng thịt này nhá. Không đi lắm. Hả? Không đi lắm. Không đi lắm là sao? Thì
Dưa với cả thịt bò. Dưa thịt bò không đi lắm đúng không? Vậy là hôm nay chúng ta đã phát hiện ra một kiến thức mới là dưa với cả thịt bò không đi lắm. Nên là các bạn đừng bao giờ thử ở nhà hết, khuyến cáo. Không thử làm sao mà biết được, mới phải thử hết. Tay của chị Chi. Thấy chưa, hôm nay Nô làm thịt này đúng medium rare luôn, chuẩn, không cần chỉnh này mà ban đầu bảo người ta làm đăn. Oan ức. Thì nếu mà cái viên đá nóng hơn thì thành đăn rồi. Chi, bây giờ chúng ta sẽ kết thúc miếng thịt này bởi vì hôm nay thấy ăn một say lắm rồi, là nhìn cầm tay cầm. Đâu, không say đâu chị. Nhưng mà bây giờ là mùa cuối năm, chúng ta được phép uống rượu và chúng ta được phép gọi là thư giãn một tí. Thực ra mình công nhận với các bạn rằng rượu đỏ ấy, khi mà chúng ta uống ấy, cái độ say của nó rất là vừa phải, nó êm. Chứ nếu mà rất là mình biết theo thói quen, ngày xưa mình ở Việt Hà Nội mình cũng thấy mình hay uống rượu vodka của bố mình, có nghĩa là nó say rất nhanh. Nhưng mà khi mà say rượu vodka nó có một cái độ say nó bị sốc lên ấy. Còn khi mà rượu đỏ, tại vì cái rượu nó uống nó quá là sốc rồi. Nhưng mà em sinh ra ở Nga mà chị biết tên hồi bé của em ở Nga mà các cô ở nhà trẻ gọi là gì không? Là vodka. Đúng rồi, tên hồi bé của mình là vodka. Nhưng mà càng lớn ấy thì mình càng thấy là thôi mình nên đặt tên là rượu đỏ. Không, gọi là đỏ ơi. Vàng ơi. Này, quá đáng, vàng ơi. Ok, bây giờ em sẽ kết thúc miếng thịt và chúng ta sẽ kết thúc bữa của chúng ta ngày hôm nay. Ngon quá. Vậy là bữa ăn của chúng mình hôm nay đã kết thúc. Thật sự là hôm nay đồ ăn rất là nhiều. Nhưng mà bởi vì là hai chị em mình sức ăn có hạn. Và chị thấy hôm nay đồ ăn ok không? Khen em lần nữa đi. Ngon. Cảm thấy là Dino nấu đồ Tây được không này? Hôm nay là phải chọn một người mà gọi là chuyên đồ Tây để chứng minh rằng là Dino biết nấu đồ Tây nha các bạn. Ta có biết gì đâu. Không được, bây giờ chị phải biết đồ Tây, bây giờ chị phải chứng minh là em biết nấu đồ Tây ở trước tất cả các bạn khán giả đi. Dino biết nấu đồ Tây. Chứng nhận. Chứng nhận rồi, ok. Và hôm nay thì chúng mình đã uống hai loại rượu rất là ngon. Và hôm nay chúng mình đã có một ngày rất là vui. Và cảm ơn mọi người đã theo dõi. Và cảm ơn mọi người đã theo dõi chị em mình với một bữa đại tiệc ngày hôm nay. Và hy vọng rằng hôm nay chị Chi ăn xong thì chị Chi sẽ vui hơn. Bởi vì là mùa năm mới sắp tới rồi, còn rất là nhiều điều vui vẻ để chờ. Và rất là nhiều món ăn của em để nấu cho chị nữa. Ok. Và chị Chi bây giờ đã bớt gọi là không thích rượu đỏ chưa? Đấy, bây giờ là đi ăn steak là cứ gọi rượu đỏ chị Chi. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Nếu mọi người thích thì hãy like và subscribe cho Dino. Bởi vì trong thời gian tới Dino sẽ làm rất là nhiều video nữa mà mình tin rằng các bạn sẽ rất là thích đấy. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những số tiếp theo. Tạm biệt. Quên. Bởi vì là những lần trước ấy Dino giới thiệu cái gì thì các bạn cũng rất là hay hỏi. Nhưng mà mình thì mình không trả lời từng comment được. Bởi vì trả lời từng comment thì nó rất là dễ trôi. Nên là mình giải thích luôn. Hôm nay những đồ ăn thì mình mua ở Ân Nam. Còn rượu thì mình mua ở Lotte Mart. Bởi vì Jacob's Creek, một nhãn rượu từ Úc, các bạn có thể dễ dàng mua ở Lotte Mart quận 7. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt lần nữa. Bye bye.